Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 264, ngay khi Thạch Hạo vừa đi tới Táng Vực Thánh Địa thì cùng lúc đó, bên trong một gốc cây cổ thụ, Táng Vực Thần Nữ cũng thức tỉnh. Thế nhưng cùng lúc này, trong cơ thể Thạch Hạo lại mơ hồ lộ ra từng đoạn xương trắng, dường như cơ thể đã gặp vấn đề gì đó. Thấy vậy, vị táng sĩ trên xe ngựa chỉ nói, đây là bản chất thật sự của vùng đất này và tất nhiên Thạch Hạo sẽ không gặp nguy hiểm. Nói rồi, hắn ta liền biến mất. Sau đó, từ trong gốc cây trước mắt Thạch Hạo, Táng Vực Thần Nữ đi ra rồi chậm rãi tiến tới. Thế vậy, Thạch Hạo kinh ngạc. Tuy nhiên, anh ấy rất nhanh nói Táng Vực Thần Nữ mau để mình thoát khỏi ảo cảnh ghê người. Thế nhưng, thiếu nữ chỉ nói cảnh tượng xương trắng trên người Thạch Hạo là thật. Tiếp theo, cô ta đưa cho Thạch Hạo một chiếc gương đồng và trong gương hiện lên một bộ xương khô với ngọn lửa linh hồn chập chờn trong hốc mắt. Tới đây, Thạch Hạo giật mình kinh hãi liền ném bay chiếc gương. Tuy nhiên, thiếu nữ kia chỉ kể cho Thạch Hạo nghe một câu chuyện. Sau đó, cô ấy nói Thạch Hạo còn đáng sợ hơn vị Táng Vương kia, cơ thể hiện tại của hắn chỉ là do chấp niệm quá mạnh mẽ hóa thành mà thôi. Đúng lúc này, vùng đất xung quanh hắn bắt đầu biến đổi dữ dội, đất đá rạn nứt, những tấm bia đá khổng lồ cao chọc trời từ lòng đất trồi lên, mang theo khí tức đại đạo uy nghiêm, có thể trấn áp tiên ma. Thiếu nữ táng sĩ vô cùng kích động, cho rằng sự trở về của Thạch Hạo đã kích hoạt lưới tiên tri, làm thức tỉnh một trong ba thánh địa vĩ đại nhất của Táng Vực. Trong lúc Thạch Hạo đang bối rối, một hiện tượng kỳ quái gọi là thiên biến xảy ra. Từ trong khoảng không gian ấy, Thạch Hạo nghe thấy tiếng khóc rên rỉ nói: "Hoang, người anh em của ta, Thiên Đế, người thật sự đã bỏ mạng rồi sao?" Nghe được những lời này, nó như sấm nổ ngang tai, khiến Thạch Hạo cảm thấy tê dại cả da đầu. Hắn không tin mình đã bỏ mạng, nhưng tiếng khóc chân thực từ dòng sông thời gian và hình hài xương trắng hiện tại của mình khiến Thạch Hạo lo sợ. Đúng lúc này, Thạch Hạo thấy phía bên kia bờ sông, một đạo sĩ mập mạp mặc chiến y tiên kim rách nát đang ngồi bên một ngôi mộ cổ khóc lóc thảm thiết. Thạch Hạo nhận ra đó chính là Tào Vũ Sinh, nhưng là một Tào Vũ Sinh phiên bản trung niên với tiên khí nồng đậm, pháp lực vô thượng. Vị đạo sĩ mập không ngừng gọi tên hoang rồi than khóc. Hắn về bộ kỷ nguyên đã mất và quyết tâm đào xới toàn bộ bộ cổ trong thiên hạ để tìm lại người anh em của mình. Thế thế trong cơn xúc động, Thạch Hạo rít gào gọi tên Tào Vũ Sinh vọng qua dòng sông cổ. Đạo sĩ mập ở phía bên kia giật mình, cảm nhận được có người từ kiếp trước đang gọi mình. Hắn thi triển thần thông tối thượng, xuyên qua lớp sương mù thời gian để nhìn về phía Thạch Hạo. Đúng lúc này, trên khung xương của Thạch Hạo bất ngờ tái sinh huyết nhục. Nhìn thấy hình bóng Thạch Hạo, đạo sĩ mập rung động, nước mắt chảy dài, nghẹn ngào hỏi: "Hoang, là ngươi sao? Ngươi vẫn còn sống?" Bên kia Thạch Hạo lập tức đáp lại, rồi nỗ lực hỏi về những chuyện đã xảy ra ở tương lai. Nhưng ngay khi đạo sĩ mập định trả lời, một đạo lôi điện tiên đạo kinh khủng khiếp bất ngờ từ trên trời giáng xuống, đánh thẳng vào người hắn. Tang sĩ nữ giải thích rằng vì cuộc đối thoại này dính líu tới những đại sự thay đổi thiên cổ nên bị quy tắc của trời đất ngăn cản và trừng phạt. Đến đây, Thạch Hạo cũng không dám hỏi về đại thể để tránh cho bạn mình gặp lại tai kiếp. Hắn chỉ hỏi một câu đơn giản: "Ngươi khỏe không?" Đáp lại, đạo sĩ mập bùi ngùi đáp rằng trước khi thành tiên thì cuộc sống vẫn ổn, dù hay bị chó cắn, nhưng sau khi thành tiên, mọi chuyện lại không như hắn tưởng tượng. Bật mí với các bạn, con chó này chính là Hắc Hoàng Vô Sỉ. Tiếp theo, tên đạo sĩ mập tiếp tục kể cho Thạch Hạo nghe nhiều chuyện. Đứng trước một Tào Vũ Sinh đã thành tiên, Thạch Hạo cảm thấy xót xa khi hiểu ra cái giá của sự trưởng thành. Tào Vũ Sinh đã phải trải qua cứu thế luân hồi bằng cách chôn vùi thân xác dưới lòng đất để thi thể biến đổi rồi bò ra khỏi mộ cổ. Mỗi cuộc đời là một kiếp nhân sinh mới, buộc hắn phải lãng quên những ký ức ghi lòng tạc dạ để tiếp tục hành trình cô độc. Dù Tào Vũ Sinh khẳng định mình vẫn nhớ rõ quá khứ, nhưng Thạch Hạo hiểu người bạn này đã phải trải qua muôn vàn khổ đau. Hắn hồi tưởng lại những người bạn cũ, con thỏ nhỏ, thiên sắc nghị hiếu chiến, thập quan vương mạnh mẽ, tất cả đều đã bị thiên cổ chôn vùi. Hắn giống lớn lên trong đau đớn, tự hỏi vì sao Hoang, người mạnh nhất đã đẩy lùi bóng tối và độc đoán vạn cổ, lại không thể cùng hắn gặp lại ở đời sau. Thạch Hạo, dù còn trẻ như cảm nhận được sự cô độc vạn cổ ấy, đã lên tiếng an ủi nói: "Ta sẽ không bỏ mạng đâu." Câu nói này khiến Tào Vũ Sinh cười lớn giữa làn lệ nóng, niềm tin vào người anh em một lần nữa bùng cháy. Mỗi lời đối thoại của họ đều bị quy tắc trời đất theo dõi. Tào Vũ Sinh chủ động gánh lấy toàn bộ thiên uy để bảo vệ Thạch Hạo khỏi sự trừng phạt của quy tắc. Khi Thạch Hạo hỏi về số phận của những người thân thuộc, một tia chớp kinh hoàng đã đánh tan xác Tào Vũ Sinh. Bất chấp thân thể bị trên 5 xẻ 7, hắn vẫn dùng độ kiếp tiến công tái tạo nhục thân và hét lớn: "Bọn họ đi cùng với ngươi." Câu trả lời này mang lại tia hy vọng mong manh cho Thạch Hạo, giúp anh tin rằng con đường phía trước dù tối tăm nhưng vẫn có những người đồng hành. Sau những giây phút xúc động, Tào sĩ mập Tào Vũ Sinh thu lại vẻ bất cần đời. Hắn quyết định sẽ nói cho Thạch Hạo biết một bí mật cực kỳ quan trọng, một sự kiện có liên quan đến đại cục vạn cổ. Dù biết chắc chắn rằng việc tiết lộ bí mật này sẽ dẫn đến thiên phạt hủy diệt, có thể khiến hắn bỏ mạng, nhưng Tào Vũ Sinh vẫn không hề do dự nói: "Cẩn thận, điện!" Dứt lời, thân thể Tào Vũ Sinh nổ tung ngay tại chỗ, phải khó khăn lắm mới tổ hợp sống lại được. Khi thời gian của hiện tượng thiên biến sắp hết, Tào Vũ Sinh bùi ngùi nhắc về những người bạn cũ. Hắn đặc biệt quan tâm và nhờ Thạch Hạo nói nhỏ, hy vọng người bảo vệ tốt nàng, Thái ông Ngọc Thỏ.
Cuối cùng, vị đệ tử đầu chọc của đạo sĩ Mập xuất hiện gọi hắn, đồng thời dòng sông thời gian cũng bắt đầu bất ổn và dần biến mất. Thế vậy, Thạch Hạo chủ động phất tay chào biệt nghẹn ngào nói: "Hẹn gặp lại." Nghe vậy, Tào Vũ Sinh thu lại nụ cười, hắn chăm chú nhìn người bạn cũ lần cuối. Một tiếng thở dài vang vọng khắp không gian, cùng những mảnh vỡ thời gian tan biến, ngăn cách hai người bằng khoảng cách vạn cổ không thể khỏa lấp. Đến đây thì hết tập 265 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 266 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.